Halo everyone, kami tampilkan Loyalty and Family Series 26. Pada episode kali ini mengisahkan tentang surat tuntutan jaksa terhadap kasus pidana pengadilan terhadap Parwan. Pada surat tuntutan ini, jaksa menuntut hukuman mati atas perbuatan yang dilakukan oleh Arwan. Bagaimana dengan pledoi Arwan tersebut? Mari kita saksikan secara bersama-sama. Phiên tòa xét xử vụ án hình sự sẽ diễn ra vào hôm nay. Trong phiên họp đầu tiên này, chúng ta sẽ nghe thư yêu cầu của công tố viên và lời biện hộ của bị đơn. Phiên tòa bắt đầu. Bây giờ chúng ta sẽ lắng nghe lá thư yêu cầu của công tố viên. Cảm ơn bệ hạ, chúng tôi sẽ giải thích trình tự thời gian của các sự kiện. Bị cáo có động cơ giết nạn nhân bằng cách lấy dao trong bếp, mặc dù nạn nhân chỉ là một thường dân. Cuộc chiến kéo dài khoảng 1 giờ. Vì bị cáo đã tấn công nạn nhân bằng vũ khí nên đã cố gắng làm nạn nhân tê liệt mà không có ý định giết nạn nhân. Điều này rất khác so với tuyên bố trước đó của bị cáo khi nói rằng anh ta chỉ tự vệ. Cho anh khai kê thi thị HC các kiểu vì có thi RNHC việc BNNN chen cho xin đi bộ trái BN tạo điện NNN chen UBNBC HNG and Roman 60HM11 on 1BU14 on 2 cause NG sequence International Covenant on Civil and Political Rights and Universal Declaration of Human Rights Call PH cause HNG I Roman 60CC HLC NG even HNG I UCCE HNP HN cao for Rocky HN quay Bây giờ chúng ta sẽ lắng nghe lời biện hộ do bị đơn đọc vì bị cáo được chào đón. Ladies and gentlemen, the murder incident that occurred in the overseas death building was an act of self-defense against a professional killer who entered the house without permission, as we saw on CCTV in the previous trial. The professional killer had very sharp and skilled movement. We even thought, and the person eventually pointed a gun at me to kill me. The professional killer did not do anything to kill the person who was his target. I had no choice. And thanks God that I did not become a corpse in that house. Your Honor, I am not guilty of the accident. I cannot be blamed for this abuse by the public prosecutor. If Your Honor hears the testimony of the expert witnesses who have been presented in this trial, then it is clear that I cannot to be blamed in this murder case.
Tuntutan jaksa sangatlah tidak masuk akal. Semoga hakim lebih mendengarkan pledoi Prof. Arwan. Previously, the public prosecutor attacked it with hundreds of arrows of question and statement claiming that I intended to kill, which was untrue statement, and I deny this. So, on this very important occasion regarding my future fate, my good name, my honor, I affirm what can be resounded in this court hearing, that I'm not guilty at all. Permit me to continue? Yes, I'm not at fault at all. Your Majesty, what can a man, a husband, a father do if we are in complicated incident where the muzzle of gun seems to want to summon my spirit to be taken to the afterlife in the hands of a demon who takes life? I had no choice, Your Majesty. No time to reconcile with such intense tension other than finally defending myself so that I could survive in the future. Besides, I still have evidence that I did not intend to kill that person. Can I show that in this court, Your Highness? Yêu cầu của bị đơn đã được chấp thuận. Thank you, Your Highness. As we can see, the killer has been targeting me when I left the airport in Indonesia for Vietnam. Ladies and gentlemen, you can see this photo from the CCTV footage that we got at the airport in Indonesia. Bị cáo có thể đưa ra bằng chứng trước hội đồng thẩm phán. Yes, Your Highness. Where did the defendant get evidence from? Yes, I got information from our friend who works at the airport in Indonesia. It seems to be the same person. Is the defendant sure about that? I'm sure. Accused may return to your place. Ladies and gentlemen, with the addition of new evidence, it can be concluded the killer had been targeting me before I landed in Vietnam. I didn't know that man before, that the killer had entered the building without permission and fought very well and brought a gun to kill me. According to international law, as per Daniel Webster, that threatened is immediate and doesn't provide a choice of means, and there is no time for consideration to apply the principle of anticipatory self-defense in Caroline's case. The same gripping state experienced by Caroline with what I experienced. So, I beg Your Highness to release me in the name of the law, in the name of anticipatory self-defense, as regulated in international law. At the end of my defense plea, I emphasize once again, based on evidence, expert witness
statement based on international law that provide legal protection for self-defense, then in this murder case, it's a purely anticipatory self-defense. Hopefully, the Honorable Judge can consider the right of civilian who was to be killed by armed individuals to be released purely by law, and to ask to clear my good name, which has been due to information or issues that are not true about me, so that it can be clear as well as possible. May God be with you. That's all. Vehicle CP NBH, Vehicle CP HPTTR line INY. Thank you, Your Highness. Thưa quý vị, phiên tòa sẽ tạm dừng trong vài giờ. Trong phiên tòa tiếp theo, hội đồng sẽ đọc phán quyết về vụ án giết người hình sự này. Phiên tòa đã bị đình chỉ. Bagaimana perasaanmu? Saya merasa tenang mengenai keputusan pengadilan. Kok bisa demikian, Prof? Saya kira hakim berisiko lagi untuk mengatakan. Apakah hakim akan membebaskanmu? Saya hanya merasa tenang aja. Kamu sangat percaya diri. Seorang pahlawan menukar nyawanya untuk kemerdekaan suatu bangsa. This painting depicts realistic situation based on history. In this painting, we'll try to increase control quality improvement 2 times more in graphics pixels. This painting also realistic background based on history. Get it now. Sau khi hội đồng xét xử thảo luận và xem xét dựa trên các chứng cứ tại phiên tòa, lời khai của nhân chứng chuyên môn, sau đó thẩm phán có ý kiến rằng vụ án xảy ra dựa trên trình tự thời gian của các sự kiện, không thể rút ra kết luận chỉ dựa trên bằng chứng CCTV hiện có. Bị giết trước khi gặp bị cáo tại sân bay Indonesia. Ý kiến của hội đồng dựa trên cử chỉ giữa người bị giết và bị cáo. Bị giết nhìn thấy đang săn đuổi bị cáo với ánh mắt hướng về phía bị cáo. Sau đó, bị giết khi đi vào qua cửa sau của tòa nhà. Bị cáo đã lấy một con dao nhà bếp và xảy ra xô xát cho đến khi anh ta bị giết bằng súng, và bị cáo đã giết anh ta bằng một con dao nhà bếp. Hội đồng có ý kiến